Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình mời các bạn đi quay về tuổi thơ nha, với món bánh quay chèo đường, giòn giòn dẻo dẻo thơm thơm, được áo ở bên ngoài một lớp đường ngọt ngào nè, ăn rất là ngon luôn và để sang ngày vẫn ngon. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng xem video luôn ha. Đầu tiên là mình dùng ở đây 150g bột mì. Thì bột mì hay là bột mì ba dụng gì cũng được luôn. Mình dùng cái loại bột mì này, bánh nó sẽ giòn và nó mềm xốp. Và 120g bột nếp, thêm 30g bột gạo, hai loại này là 150g lạng chén á. Kết hợp với một chút muối nha. Và bây giờ pha bột nè, các bạn sẽ cho lần lượt 120g bột nếp, 30g bột gạo, 150g bột mì, chút muối. Rồi mình sẽ trộn đều sơ cái cho nó thật đều đi. Rồi chút nữa mình sẽ cho nước vô sau. Cái lượng nước mình dùng là 250 cho đến 300ml nước nóng nha. Nước nóng khoảng 70 đến 80 độ chứ không cần phải sôi đâu. Tại vì mình trộn cho bột của mình nó đừng có bị chảy đó. Bột nếp thì mình dùng nước ấm nóng. Còn như bột năng thì các bạn phải dùng hoàn toàn bằng nước sôi, nó mới không có bị chảy bột. Trộn đều cho nó quyện xong rồi. Nó quyện hết thì mình không có thấy bột khô nữa vậy nè. Nó phải phủ đều phần nước thì nó mới vừa ha. Rồi tiếp theo mình cho vào trong này 2 muỗng canh dầu ăn. Sẽ trộn thêm một lần nữa rồi các bạn dùng tay mình nhồi. Bột này mình sẽ nhồi cho thật là kỹ nha, để cho nó quyện lại thành một khối. Lúc này thì mình thấy nó vẫn ấm ấm nên là mình nhồi nó cũng dễ lắm. Mình kết hợp cái món bánh này là 3 loại bột sẽ giúp cho bánh của mình nó có độ giòn dẻo, nhưng mà nó không có bị mềm quá, nó cũng không cứng nữa. Mình sẽ cho lên trên cái mặt phẳng một ít bột khô. Bột khô này thì các bạn dùng loại nào cũng được hết. Rồi bây giờ mình sẽ lấy cái cục bột. Bột mà đã nhồi với nước ấm nó sẽ không có chảy, nên là các bạn tạo hình nó cũng dễ. Mình lăn lăn lại cho nó tròn tròn nha. Rồi các bạn sẽ giống như mình làm bính vậy đó, cho nó chéo qua chéo lại để cái bánh của mình nó nhìn nó đẹp. Một cái loại bánh này là mình làm đơn giản chỉ với bột thôi mà ăn ngon lắm, không có cần dùng trứng hay là mình dùng thêm bơ gì đâu mà nó vẫn thơm ngon. Rồi ha, mình cũng lăn lăn ra cho nó dài dài ra. Tạo hình càng dài thì cái bánh nó càng dễ thương. Các bạn cứ xoắn lại mình tạo hình ra, nhớ phủ thêm chút xíu bột nha, để mình sắp qua bên cho nó đừng có bị dính. Giống y như là mình làm cái bánh cháo quẩy vậy đó, cũng làm theo cái phần bột nó dài dài, nhưng mà bánh này không có cầu kỳ như bánh cháo quẩy. Cháo quẩy thì các bạn phải cắt bột ra. Đó, mình làm tổng cộng được bao nhiêu đây bánh nè. Mỗi một cái bánh nhớ phủ thêm bột để cho cái sợi này nó sẽ không có bị dính và nó tách rời khi mình chiên. Dầu đang nóng sôi thì các bạn cứ thả vô mình chiên ở mức lửa trung bình nha, đừng có chiên lửa cao quá, chút nó nở phình ra không có đẹp đâu. Hồi nãy là mình đã làm bột với nước nóng, là bột nó cũng đã nở sẵn, nên là các bạn chiên ở lửa thấp vừa vừa. Khi mà dầu nó đang nóng vậy nè, thả vô mình chiên từ từ thôi, đừng có chiên nhiều quá, mình trở về không kịp thì nó dễ nở phình lắm. Và cái cách làm này mình đã pha thêm bột mì, nó cũng đã giảm để cái độ nở cho bánh rồi. Còn các bạn dùng hoàn toàn bằng bột nếp với bột gạo là bánh sẽ bị nở. Nếu mà chiên không cẩn thận là nó nở phình ra luôn. Mình thấy nó vàng thì bắt đầu mình sẽ trở về từ từ nha. Chiên thêm chút xíu nữa để cho bánh của mình nó vàng, nó chín đều. Nó cũng nở nè, nhưng mà cái độ nở nó vừa vừa chứ không phải nó phình ra. Bánh này mình chiên cũng phải cẩn thận, giống như là bánh cam. Bánh cam mình chiên cũng phải chiên cẩn thận với lửa vừa. Lúc này thì mình thấy bắt đầu nó cứng, bánh nó giòn rồi, có thể tăng lửa để cho nó nhanh vàng. Xay đều một cái ha. Mình để cho nó ít ít vậy nè. Khi mà xay nó dễ hơn, nó không có bị đặc nhiều quá, cái xay nó khó. Bánh vàng vừa mắt thì các bạn vớt nó lên và nhớ để lửa cao. Vớt lên để bánh nó không có bị hút dầu. Để qua bên vậy nè cho nó ráo dầu.
Thì mình chiên hết luôn, sau đó thì các bạn hãy cho đường vô ha, mình phủ đường lên ở bên trên là nó ngon. Rồi bây giờ sẽ cho 100g đường vào trong chảo. Tiếp theo là chút xíu muối để cái vị nó đậm đà, chút xíu vani nữa ha, bánh nó sẽ thơm ngon. Nước thì các bạn cho vào một ít thôi, đừng có cho nhiều quá nó lâu quá, cho chút xíu thôi để đường nó nhanh được. Mình thắng đường vậy nè, nó phải sệt sệt, cho nước nhiều quá thì mình nấu nó hơi lâu, nó bốc hơi á. Nấu đến khi nào mà những cái bong bóng này nó nổi lên nhiều. Đó, vậy là được rồi đó, đường nó tan ra hết rồi, bong bóng nó lên sủi nhiều vậy nè. Cho hết phần bánh vô, mình để mức lửa vừa thôi, mình xóc trộn đó, cho phần đường nó bám ở bên ngoài, nó kết tinh á, nó sẽ bám chặt, giống như là mình làm mứt vậy đó các bạn. Nó cũng phải kết tinh đường ở bên ngoài để nó bám chặt, nó khô lại. Xóc chút xíu đừng để lửa lớn nha, đường nó khét á, để lửa vừa vừa thôi. Thích cho mè thì cho thêm chút xíu mè rang sẵn, còn cái bánh này thì không cần phải có mè đâu, tại mình thích thơm thơm nên mình cho thêm chút mè đó. Xóc chút xíu thì mình thấy đường nó đã bám hết vào trong bánh, vậy là được rồi nha. Mình dùng chảo chống dính nên nó không có khét đâu, và nó bám hết cái phần đường luôn, không có bị dính đường vào chảo. Bánh đã sẵn sàng, một món bánh quay chèo tuổi thơ, chỉ đơn giản là bột và đường mà ăn ngon lắm. Hồi nhỏ là mình rất là mê cái món bánh này các bạn, ăn một hơi một dĩa luôn á. Ngon mà dễ làm, không có khó ha. Hồi còn nhỏ thì đâu có biết làm sao, nên là học hỏi và đã biết làm rồi thì nên muốn chia sẻ đến các bạn, ai mà chưa từng biết làm cũng sẽ làm được cái món bánh ngon, thưởng thức. Bánh này thì bây giờ cũng ít người bán lại lắm, hồi đó thì nhiều người bán, còn bây giờ có rất là nhiều các loại bánh, cho nên nó là người bán cũng có nhiều sự lựa chọn để bán, cho nên là món bánh này bây giờ hiếm gặp lắm, những cái chợ quê mới có. Đây, bên trong dẻo nè, bên ngoài thì giòn, vẫn còn nóng nóng, bên trong dẻo mềm ngon quá chừng luôn ha. Có phủ thêm chút xíu mè nó bám vào đường nhìn cũng hấp dẫn nữa. Ngọt ngọt, giòn giòn, dẻo dẻo, thơm thơm, thơm cái mùi vani các bạn. Mình thấy món bánh chiên mà không có bị ngán dầu, ăn lại dễ ăn nữa, ngoài thì giòn giòn. Và bánh này các bạn ăn được 3 ngày nha. Mình làm sẵn vậy nè, cho vào hộp đi, hoặc là cho vào cái bọc, ăn trong 3 ngày nó vẫn ngon luôn, chứ đừng để bên ngoài nó bị chảy đường á. Và bây giờ cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình nha. Nếu chưa đăng ký thì bấm đăng ký ủng hộ mình. Thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.